Xin chào, mình là Leo Excel và đây sẽ là một cái hướng dẫn chi tiết cách các bạn có thể ứng dụng N8N để tải video từ TikTok về mà không bị dính kèm logo. Thế thì với cái luồng này các bạn sẽ có thể sử dụng cho một số những mục đích, ví dụ như là re-up lên trên những nền tảng khác này, hoặc là nếu các bạn đang cần phân tích video thì video này cũng sẽ hướng dẫn các bạn cách để lấy một số những cái metadata, những cái chỉ số liên quan tới video đấy. Thì cái luồng này thực ra nó không phải một cái luồng quá mới, và mình biết ở trên những cộng đồng về N8N Việt Nam thì cũng có rất nhiều người đăng rồi. Chẳng hạn như là những cái bài viết như thế này thì đều sẽ là tải video về, sau đấy mới re-up lên trên những nền tảng khác. Và có một cái đặc điểm chung đấy là hầu như ở đây ấy, khi mà mình xem thử thì mọi người đều đang viết qua API của một bên thứ ba. Thì tất nhiên là mình cũng hiểu là các bạn đang share những cái API này có thể là miễn phí, có thể là mất phí, và mình cũng muốn đấy là mình tôn trọng cái công sức các bạn bỏ ra để các bạn viết ra những cái API đấy. Thế nên là ở video này thì mình cũng nói luôn là cái hướng dẫn của mình nó đang đúng tới thời điểm hiện tại là ngày 26 tháng 9 năm 2025. Và nếu trong tương lai có một cái sự thay đổi nào đấy thì có thể cái cách của mình nó vẫn chạy được, có thể không. Thì lúc đấy các bạn có thể đem đi hỏi những người mà họ chia sẻ họ bán những API có phí. Tại vì khi mà họ đã bỏ công mà các bạn bỏ tiền ra thì họ sẽ hỗ trợ các bạn như thế đấy. Còn ở đây thì mình sẽ chia sẻ các bạn một cái phương pháp mà có thể nó sẽ giống, có thể nó sẽ không giống với cái cách mà những người đang làm API họ đang chia sẻ. Đấy. Và như mình đã nói thì cái chia sẻ của mình nó sẽ hoàn toàn miễn phí. Chỉ có là nếu mà sau này nó không hoạt động được thì lúc đấy thì mình nghĩ là các bạn có thể hỏi những người mà họ đang bỏ công sức họ ra họ làm nhé. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ tới với cái nội dung chính luôn. Đấy là ở đây thì mình sẽ tạo ra một cái workflow trống. Và đây thì mình đang có những cái video TikTok. Thì khi mà mình ấn vào đây này, các bạn sẽ thấy mình có một cái link. Đấy, mình có một cái link thì mình hoàn toàn là mình có thể mình dán nó lại nhá. Các bạn sẽ thấy ở đây là cái video của chúng ta, và bây giờ mình sẽ muốn tải cái video này về. Thì nếu mà các bạn tải video này về một cách thông thường á, thì chúng ta sẽ bị dính vào logo đúng không? Và bây giờ cái câu hỏi là làm thế nào để tải được tự động. Thế thì đây chúng ta sẽ cần phải hiểu cái này. Mình sẽ kích chuột phải, mình chọn inspect. Và khi mà mình chọn inspect ở đây á, thì trong cái thẻ element chúng ta sẽ kéo xuống một chút, và chúng ta sẽ thấy ở đây có một cái dòng nó ghi là script ID này, bằng này universal data for rehydration. Đấy, toy application.json. Và nếu các bạn mở rộng cái ra thì các bạn sẽ thấy ở trong này nó có một cái đoạn rất là nhiều cái dấu mở đóng gạch nhọn như thế này. Thì đây là một đoạn JSON, và trong này nó sẽ chứa đường link tới video của các bạn trước khi mà nó bị đóng dấu logo. Đấy. Thì các bạn hãy hiểu là khi mà các bạn tải một trang TikTok, các bạn tải lên, các bạn gửi một cái yêu cầu tới máy chủ TikTok thì họ sẽ phản hồi cho các bạn về rất là nhiều những cái thông tin nó nằm trong cái đoạn JSON này, và sau đấy họ mới đè cái logo lên, chứ họ sẽ không dán logo ngay từ đầu nhé. Đấy. Thế thì bây giờ mình sẽ phân tích cái đoạn này bằng cách nào? Mình sẽ chọn vào cái đoạn trong này nhá, và mình ấn copy này, mình sẽ chọn là copy element. Đấy. Mở ngoặc này, đấy, copy này, element này. Ok. Rồi, bây giờ mình sẽ đi phân tích cái đoạn JSON này, tại vì đây là JSON. Thì có hai trang web mà mình thường sử dụng để phân tích những đoạn JSON. Thứ nhất là JSON Cracker. Đây là cái trang mà trước mình rất là thích dùng, tại vì nó sẽ khiến cho cái đoạn JSON các bạn trở thành cái dạng như một cái biểu đồ như thế này. Nó nhìn nó sẽ trực quan hơn. Tuy nhiên thì hiện tại thì với những cái đoạn JSON lớn như cái đoạn mình chuẩn bị paste vào á, ở đây thì đấy, nó đã bắt mình upgrade lên. Thế nên là như mình nói từ đầu thì không có gì là gọi là miễn phí 100% cả. Thế là bây giờ mình sẽ sử dụng một cái khác, đấy là JSON format. Thì cái này thì nó sẽ không được đẹp như thế đó, nó sẽ không được đẹp như cái kia, nhưng mà nó sẽ giúp cho mình có thể đây nhìn nó trực quan hơn. Đó, thì đây chính là toàn bộ cái đoạn JSON đấy, và nó sẽ vào đâu đấy khoảng 6.700 dòng. Đấy. Thì cái mà các bạn cần chú ý ở đây, các bạn sẽ bỏ qua hết cái phần trên, các bạn chỉ cần chú ý cho mình khoảng dòng khoảng 6.300, 6.400 đổ đi thôi. Các bạn chú ý cho mình cái này, đây là cái mà chúng ta sẽ cần phải để ý này, web app.video detail. Cái object này nó sẽ chứa toàn bộ thông tin tới video của bạn. Thực ra không phải video của bạn mà là cái video này này. Đấy. Thì trong cái này nhá, nó sẽ chứa cái gì? Thứ nhất, nó sẽ chứa cái ID của nó sẽ chứa thời gian tạo video này, nó ID này, kích cỡ video này, thời gian duration bao nhiêu giây, 5 giây này, đấy, ratio này. Sau đấy là cover này. Cover thì nó là cái gì? Nó là cái ảnh nền, cái ảnh bìa đại diện á. Đấy, nó là cái này. Ok. Tiếp theo chúng ta sẽ có cái gì? Chúng ta sẽ có origin cover. Origin cover thì cái này nếu các bạn nào xuất qua CapCut hoặc là một số phần mềm, các bạn sẽ biết là cái này nó có thể nó giống và có thể nó sẽ khác với cả cái cover của chúng ta. Rồi tiếp theo dynamic cover. Dynamic cover là cái gì? Nó là cái mà nó sẽ là cái ảnh này, nhưng mà nó sẽ động động lên một tí.
Thì khi mà các bạn ấn vào trang của một người ấy, đấy thì các bạn sẽ thấy là đó, nó sẽ có những cái mà nó sẽ có những cái mà nó cử động, có những cái không. Đấy, thì những cái mà nó sẽ hơi động động như này thì nó sẽ là cái gọi là dynamic cover. Thì tạm thời chúng ta có thể bỏ qua này nhá. Tiếp theo này, chúng ta sẽ có hai cái quan trọng ở đây, đấy là cái play ADDR và cái download ADR. Thì hai cái này nó chính là cái đường link tới video của chúng ta. Đấy. Thì nếu mà mình copy và mình dán vào đây thì nó sẽ báo rằng access denied. Tại vì sao thì tí nữa mình sẽ nói. Thế thì để mà chúng ta có thể xem được cái video đấy thì làm như thế nào? Thứ nhất, cách đầu tiên các bạn đổi V16 thành V19. Đó. Thì nó sẽ ra được cái video của chúng ta. Đó, và nó sẽ không cần, các bạn sẽ không cần phải thêm bất cứ một cái gì sau đấy, các bạn chỉ cần đổi V16 thành V19 thôi. Hoặc là cái thứ hai, đấy là các bạn sẽ không xem ở Play ADR hay là Download ADR nữa, mà các bạn sẽ kéo xuống đây này các bạn xem. Ở dưới này chúng ta sẽ có cái gì? Chúng ta sẽ có những cái thông tin, ví dụ như share cover này, tạm thời bỏ qua nhá, zoom cover mình sẽ bỏ qua. Đấy, và chúng ta ở đây chúng ta sẽ có bitrate info. Thế trong bitrate info này chúng ta sẽ có những cái gì ạ? Chúng ta sẽ có đấy là V16, V19. Ở đây thì nó sẽ có nhiều cái kích cỡ phân giải khác nhau nhé. Chúng ta sẽ có những cái bitrate khác nhau này. Đấy, cái này cái đầu tiên này. Tiếp theo chúng ta sẽ có cái này là cái thứ hai này. Đấy. Cái này là dành cho 720p. Chúng ta sẽ có 540 và thậm chí chúng ta sẽ có 1080 nếu mà mình nhớ không nhầm. Đó. Thì đấy là một số những cái bitrate nhé. Và có một cái nữa, đấy là cái play ADR struct của chúng ta. Thì trong này chúng ta sẽ có 3 cái đường link. Chúng ta sẽ có V16, chúng ta sẽ có V19. Đấy, và chúng ta sẽ có cái thứ ba này. Thế thì các bạn hoàn toàn có thể lấy cái V19 về. Đó, các bạn dán lên trên trình duyệt. Đó, thì lúc ấy là nó sẽ ra cái video này. Và khi mà chúng ta có cái video này rồi thì các bạn sẽ đưa vào trong N8N để chúng ta tải về. Có đúng là như thế không? Thì bây giờ sẽ thử nhá. Bây giờ mình sẽ vào N8N, chọn trigger manually. Sau đấy là sẽ để HTTP request. Và bây giờ mình sẽ get cái này về, ấn test step này. Thì các bạn sẽ thấy rằng ở đây chúng ta đang bị một cái forbidden, một cái nó sẽ không cho chúng ta truy cập. Tại vì sao? Thì các bạn hãy hình dung là khi mà các bạn dán cái link này vào trong trình duyệt thì nó sẽ gần tương tự với việc mà các bạn gửi một cái get request. Nhưng mà hai cái nó sẽ có cái sự khác biệt, đấy là với N8N thì các bạn đang gửi từ máy của bạn, các bạn gửi local. Đấy, các bạn gửi thông qua Node.js chẳng hạn, nếu mình nhớ không nhầm, ở trong N8N mặc định là ACS. Còn ở trong này thì các bạn đang gửi con trình duyệt. Đấy, hai cái này nó khác nhau ở chỗ các bạn có thể hình dung gọi là ví von đơn giản nhé. Thì các bạn đang gửi tới server TikTok bằng hai cái phong bì khác nhau. Một cái phong bì có cột mác trình duyệt rồi, họ có những cái thông tin nó rất là, nó gọi là những cái thông tin nó để đấy, và khi TikTok họ đọc thì họ sẽ thấy là đây là cái trình duyệt đấy, và nó sẽ rất là hợp lý. Còn khi mà các bạn gửi qua N8N thì có thể nó sẽ là một cái phong bì trắng, nó chả có thông tin gì cả, và TikTok họ nhìn họ biết ngay là cái này có khả năng là bot đấy, nó sẽ bị thiếu một số thông tin. Thế thì để mà chúng ta có được cái thông tin đấy, hay đúng hơn là để mà gửi qua N8N mà nó vẫn nhận, thì chúng ta sẽ cần phải thêm những cái thông tin đấy. Chúng ta sẽ phải send một cái header ở đây. Cái header chúng ta cần là gì? Cái header chúng ta cần nó là cookie. Còn tại vì sao như thế thì cái này là các bạn thử thôi, thử nghiệm thôi. Mình cũng thử nghiệm, xong mình lên mạng mình đi lần mò đấy, mình thử những cái thông tin cơ bản các bạn sẽ gửi kèm đấy. Thì các bạn có thể thêm những cái ví dụ như user agent này để gọi là tăng tính xác thực, hoặc là referrals đấy, vân vân, đúng không? Thì ở đây nhá, cái các bạn cần thêm, cái thứ nhất nó sẽ cookie. Cookie lấy ở đâu? Thì các bạn sẽ quay lại đây, các bạn sẽ vào trong thẻ network, các bạn sẽ chọn cho mình phần doc đấy. Và ở đây các bạn sẽ cần phải tải lại nhé. Quên, nhầm. Đây, cái video này. Đấy, mình sẽ tải lại một lần nữa. Đấy, các bạn sẽ thấy ở đây chúng ta có một cái doc. Đó. Và cái doc này, khi các bạn kéo xuống phần request header ở đây, thì các bạn sẽ thấy một cái nó gọi là cookie. Đấy. Thế thì khi mà mình copy cái cookie này, đó, và bây giờ mình dán nó vào đây và mình ấn test step này, các bạn thấy không? Lúc đấy nó sẽ không bị mất nữa. Đó. Vậy thì cái câu hỏi là thế thì cái cookie này nó lấy ở đâu? Và nếu mà chúng ta không dùng cái link V19, chúng ta thay bằng cái link V16 thì liệu nó hoạt động không? Thế thì bây giờ mình sẽ thử lấy cái link V16 ở trên này nhé, cái Play ADDR. Còn tại vì sao mà mình sẽ ưu tiên cái này hơn? Tại vì các bạn sẽ thấy rằng với cái V16, V19 này nó là một cái mảng. Và khi mà các bạn đưa vào trong N8N các bạn sẽ cần phải quan tâm nó phần tử thứ nhất, phần tử thứ hai, phần tử thứ ba.
Nhưng mà ví dụ như là nó không theo thứ tự V16, V19 mà sau này nó đảo lên thì sao? Thì nó sẽ gây ra cái vấn đề là cái link nó sẽ có thể nó sẽ không hoạt động đúng không? Thế bây giờ mình sẽ thử cái link V16 nhé. Đây, lấy link V16 này, ấn test này. Thì V16 nó vẫn báo lỗi. Đó. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ phải xử lý thế nào với V16? Thì với V16 ở đây chúng ta sẽ thêm vào một cái đấy là referrer. Đó. Cái referrer chúng ta sẽ lấy ở đâu? Thì đây chính là cái của chúng ta. Đấy, mình sẽ phải kiểm tra lại ở trong này xem là có không nào. Nó sẽ có một cái phần đấy là đây, chúng ta sẽ có referrer policy này, vân vân này. Đó. Nhưng ở đây nhá thì các bạn sẽ thêm cho mình đấy là referrer, và cái referrer chúng ta sẽ lấy cái gì? Chúng ta sẽ lấy đúng cái đường link của cái video. Đấy. Sorry các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ phải kiếm lại cái link của cái video đấy đúng không? Chết rồi, cái link đấy đâu nhỉ? Đây. Nếu mình nhớ không nhầm thì mình bị mất link video đấy rồi. Sorry các bạn. Mình sẽ phải lấy lại cái đường link của video đấy bằng cách là lấy cái ID này. Sau đấy là vào lại. Mình không chắc có phải video này không, 755 đây. Rồi. Thế thì với cái video này, khi mà các bạn mở, các bạn đọc cái này lên á, các bạn sẽ thấy trong này nó sẽ có một số những cái header của chúng ta nhé. Đấy. Rồi, thì ở trong này nó không có refer. Có thể là một số máy các bạn sẽ có phần referrals, có một số máy sẽ không có. Nhưng mà với trường hợp các bạn không có thì các bạn cũng sẽ viết vào đây để là refer này, xong các bạn paste cái đường link video này vào và các bạn ấn test. Các bạn thấy không? Thì lúc này nó sẽ được. Đấy, có nghĩa là hai cái các bạn cần, thứ nhất là cookie, thứ hai là cái refer. Đấy. Thế thì nếu mà các bạn đã sử dụng được V16 ở đây rồi thì thay vì việc lấy ở trong những cái lấy ở trong cái phần bitrate này thì các bạn sẽ lấy thẳng ở trong cái play ADR ở đây, tại vì nó sẽ luôn luôn nó chỉ có một cái đường link. Đấy. Nên là sau này có thể nó sẽ nó thay đổi thì cái này nó sẽ ít bị ảnh hưởng hơn nhé. Đấy. Thì bây giờ mình sẽ paste cái link vào đây và mình sẽ test này. Đó. Thì các bạn sẽ thấy rằng khi mà mình test thì nó vẫn ra video này, và đến đây thì mình có thể mình tải về được thôi, và mình tải về xong thì mình có thể re-up lên trên các nền tảng khác, hoặc là mình có thể làm bất cứ điều gì với nó. Làm bất kỳ điều gì với nó có nghĩa là gì? Có nghĩa là ở đây các bạn sẽ thấy rằng chúng ta sẽ có những cái thông tin về cái video đấy. Ví dụ như là author là cái người đăng này. Đấy. Chúng ta sẽ có rất là nhiều những thông tin khác, ví dụ như nhạc. Các bạn hoàn toàn có thể tải cả nhạc gắn với video đấy. Đấy. Mình biết là ở TikTok Việt Nam thì có rất là nhiều những cái đoạn nhạc mọi người hay bảo là trending đúng không? Thì mọi người sẽ tải nó về và up lại. Đó. Hoặc là chúng ta sẽ có cái gì ạ? Chúng ta sẽ có những cái thông tin đi sâu hơn, ví dụ như là duration này của cái nhạc đấy này. Đấy. Tiếp theo chúng ta sẽ có status, stat, những cái chỉ số. Đấy. Chúng ta sẽ có lượt, gọi là lượt view, lượt tim, nếu nhớ không nhầm, lượt tim, lượt thả tim, lượt share, lượt comment, lượt play. Đấy. Tất cả những cái này các bạn hoàn toàn có thể lấy được. Có nghĩa khi mà các bạn lấy được cái video này về thì các bạn hoàn toàn có thể lấy được những cái thông tin đính kèm, ví dụ như like, share, view này. Đấy. Các bạn có thể lấy được cái thông tin của cái account đấy, có bao nhiêu người follow, đang follow bao nhiêu người, tổng bao nhiêu team, đó, tổng bao nhiêu video, và chúng ta sẽ có cái discount mình cũng không rõ nó là gì nhá. Đấy, hay là nó sẽ có thêm những chỉ số khác, thì tất cả nó nằm ở trong cái đoạn này. Rồi, thì đấy là cái cách của chúng ta. Vậy bây giờ chúng ta sẽ có hai câu hỏi. Câu hỏi đầu tiên là chúng ta lấy cái link này tự động kiểu gì, và câu hỏi thứ hai là chúng ta sẽ lấy cái cookie tự động kiểu gì. Còn cái refer thì ok, dễ rồi nhá. Thế thì bây giờ chúng ta sẽ không bắt đầu từ đây, mà chúng ta sẽ bắt đầu từ cái link của video, đúng không? Chúng ta sẽ bắt đầu đi từ đầu từ cái link của video bằng cách là các bạn sẽ gửi cho mình một cái HTTP request, một cái get như này. Đấy, chúng ta gửi thôi. Thì khi các bạn ấn test này, sorry các bạn, nhầm link. Đây. Đấy, các bạn gửi xong các bạn sẽ nhận được về một cái đoạn này. Thì cái đoạn này nó chính là cái element này, và khi mà các bạn gửi nó đi, thực ra không hẳn là chính là cái element nhé. Là cái này ở trong cái get request đầu tiên. Đấy, nó có thể một số cái nó chưa được load vào, những cái đoạn là script nó chưa được load vào, nhưng mà cái này nó sẽ đi kèm, nó sẽ luôn luôn đi kèm với universal data for rehydration như thế này. Đó. Và nhá, đây để mà tìm đúng không, thì mình hoàn toàn mình có thể đi copy cái đoạn này, mình tìm kiếm ở trong đây. Đấy thì các bạn sẽ thấy một trong một item này, kéo nó xuống một tí đây.
Đấy, nó có thể là nó nằm ở trong này. Đấy, nó chính là cái này. Thế thì bây giờ cái công việc của chúng ta là từ cái đoạn này chúng ta sẽ phải đi extract ra một cái JSON cho ngoài đúng không? Thế thì làm thế nào để extract? Thì chúng ta sẽ đi hỏi ChatGPT. Rồi, stay log out. Bây giờ mình sẽ hỏi nó thôi. Mình bảo là đây, mình sẽ copy cái đoạn này nhá. Bây giờ mình sẽ không copy cái đoạn dưới này, mình sẽ copy cái đoạn trên này. Sẽ copy này, copy element này. Đấy. Nhưng cái đoạn nó sẽ khá là dài. Khá là dài. Mình sẽ xóa bớt cái đoạn này đi thôi. Kéo xuống. Đây, mình sẽ chỉ cần lấy cái đoạn này. Rồi. Đấy, xong mình bảo là mình sẽ hỏi nó là tôi có một đoạn script, I have một cái đoạn HTML script này. Đấy. Xong là bên trong cái dấu mà ngoặc kép là một đoạn JSON. Đấy, inside. Đấy. Đấy, is JSON. Đấy, bảo bây giờ là làm thế nào để có thể lấy cái đoạn JSON đấy. How to get JSON. Và có một cái đấy là cái đoạn này nó là text. Toàn bộ cái đoạn mà các bạn nhận về ở đây á, nó là text. Còn nếu mà nó không phải là text thì các bạn hoàn toàn có thể làm một cái đấy là document.get element by ID. Đấy, hoặc là các bạn có thể xử lý nó như thế này, HTML này. Đó. Sau đấy là chúng ta sẽ là extract HTML content này. Đấy, xong là key của chúng ta sẽ là gì? Key của chúng ta ở đây nó sẽ là cái này. Bây giờ mình sẽ lấy cái gì ạ? Mình sẽ lấy JSON đúng không? Selector, CSS selector của chúng ta ở đây. Đấy. Cái key của chúng ta mình sẽ để là data chẳng hạn. Test step này. Empty, sorry các bạn. Rồi. Chấm. Mình sẽ để đấy là ID bằng ok. CSS selector ở đây mình sẽ phải để là gì ạ? Selector to use đúng không? Selector ID bằng, mình cũng quên mất cách viết CSS selector. Using text này, and CSS selector này. Nó sẽ có hai cách để các bạn có thể lấy nhé. Rồi. Đó. Ok, document query selector đây. Sorry các bạn, mình bị quên mất cái đoạn đấy. Đó, thì đây nó sẽ là cái này. Đó. Thì đấy là một cách để các bạn có thể lấy được. Cách thứ hai là các bạn sẽ sử dụng regex để các bạn lấy. Cái cách thứ hai này các bạn có thể hỏi cho GPT như sau. Đấy là using regex to extract. Đấy, thì đấy là cái cách thứ hai. Đây sẽ là cái cách thứ hai các bạn có thể lấy. Đấy. Đây chúng ta sẽ lấy bằng cái này. Đó. Các bạn sẽ lấy bằng cái đoạn này cho mình nhá. Thì cái đoạn này chúng ta sẽ phải lấy như thế nào thì các bạn sẽ phải viết ra. Thì đây là cái cách thứ nhất này. Cách thứ hai là các bạn sẽ tạo ra một cái nốt code cho mình. Trong cái nốt code này thì chúng ta sẽ sử dụng regex. Thì đầu tiên mình sẽ viết là let data bằng cái gì? Sẽ bằng kéo cả cái này vào. Đấy. Sau đấy là rồi. Sau đấy là return data hay chấm data thì các bạn sẽ thấy lúc này nó sẽ hiển thị ra toàn bộ cái thông tin của chúng ta đúng không? Vậy thì bây giờ mình sẽ viết là let JSON sẽ bằng cái gì? Lúc này thì JSON của mình nó sẽ là cái data này chấm mesh này. Đó. Mesh cái này. Rồi, và bây giờ mình sẽ viết đấy là return data JSON. Thì các bạn sẽ thấy lúc này nó sẽ trả về cho chúng ta cái đoạn này. Đấy, hai cái này. Thì cái mà các bạn cần lấy nó sẽ là cái đoạn ở dưới. Nó sẽ là cái 1 thì các bạn sẽ phải viết vào đây đấy là 1. Đấy, test step lần nữa này. Thì nó sẽ trả về cái này. Và cái này nó vẫn đang trả về là text. Thì bây giờ chúng ta sẽ muốn biến nó thành JSON thì sao? Thì mình sẽ viết đấy là JSON bằng JSON.parse. Ở trong JavaScript chúng ta có JSON.parse và JSON.stringify. Thì mình sẽ viết vào đây đấy là JSON. Đấy, ấn test step một lần nữa. Thì các bạn thấy không? Chúng ta đã lấy được cái thông tin liên quan rồi. Và khi các bạn kéo xuống dưới này hoặc là mình có thể mình tìm kiếm luôn ở trong này. Cái mà chúng ta cần tìm ở đây sẽ là gì ạ? Cái chúng ta sẽ play addr đúng không? Nếu mình nhớ không nhầm. Đây hoặc là web app.video detail. Đây là cái chúng ta sẽ cần tìm. Thì bây giờ mình sẽ tìm thử ở trong này nhé. Đó.
thì các bạn sẽ thấy rằng cái kết quả của chúng ta nó ở đâu ạ? Mình sẽ cần phải thu gọn lại một tí. Liệu nó có trong này hay không? Đấy, web app video detail của chúng ta, và đây là cái play ADR. Thì đấy là chúng ta lấy cái link V16 rồi nhá. Còn với cái cách đấy là extract HTML content này thì các bạn sẽ viết vào đây, đấy là cái CSS selector của chúng ta như thế này. Các bạn test step cho mình, và khi mà các bạn return thì chúng ta cũng sẽ có được cái data này. Đấy. Và ở đây thì nó sẽ ra cái đoạn text của chúng ta thôi, và để mà từ đoạn text chúng ta thành JSON thì sao? Thì các bạn cũng có thể mình không nhớ là có cái nốt nào nó chuyển nó thành JSON không. Còn nếu không thì các bạn cũng sẽ đưa vào cái phần code cho mình, thì bỏ qua đi. Chúng ta sẽ dùng cách ở dưới. Thế thì đến đây thì các bạn đã lấy được cái thông tin mà chúng ta cần thiết rồi. Đấy là cái đầu tiên. Chúng ta lấy được là cái V16, đúng không? Vậy cái cookie này thì chúng ta lấy ở đâu? Cái cookie này á, thì khi mà các bạn mở cái thẻ network lên thì chúng ta sẽ có cookie, đúng không? Đấy. Nhưng mà bây giờ cái câu hỏi là ở trong N8N, thế thì cái cookie nó nằm ở đâu? Cái cookie này chúng ta sẽ lấy nó ở đây này. Ở trong cái HTTP request này, các bạn sẽ chọn cho mình cái phần add option. Các bạn sẽ chọn phần response ở đây, và các bạn sẽ chọn là include response header and status. Đấy. Và các bạn sẽ ấn test lại một lần nữa. Thì các bạn sẽ thấy lúc này, ngoài việc nó trả về data thì nó sẽ trả về cho mình một cái header. Đấy. Và trong cái header này nó sẽ có một cái gọi là set cookie. Cái set cookie này là cái set cookie mà TikTok họ trả lại. Nó là cái response, nó cái trả lại. Nó bảo là đây, cái cookie này cái lưu lại đi để cho những lần sau mà sử dụng. Và đây các bạn sẽ thấy là có 3 cái cookie là 0, 1, 2. Và cái nhiệm vụ các bạn á là các bạn sẽ phải nối nó vào thành một cái cookie duy nhất và ngăn cách với nhau bởi dấu chấm phẩy. Còn tại vì sao lại như thế thì nó là do mình đi tìm, do mình đi hỏi ChatGPT các thứ thôi. Đấy. Thì đây, tất cả những cái này nó sẽ liên quan với nhau bởi dấu chấm phẩy, và các bạn sẽ nhét nó vào đây. Thì các bạn nhét nó vào như thế nào thì có hai cách. Thực ra không phải hai cách mà là các bạn có thể lấy riêng nó ra. Các bạn viết ra một cái code mới này. Xong các bạn sẽ lấy cái header này vào, các bạn đưa header vào, xong các bạn sẽ dùng header.join. Đấy, chẳng hạn như bây giờ mình sẽ viết là let này, header này bằng cái gì ạ? Bằng cái này. Đấy. Như thế này. Sau đấy mình sẽ viết đấy là header bằng header.join. Đấy, join với nhau bởi dấu chấm phẩy như thế này. Sau đấy sẽ return ra một cái cookie này, 2 chấm header. Đấy. Thế các bạn sẽ thấy rằng đây chúng ta có cái này rồi. Hoặc các bạn có thể copy cái này, các bạn viết ra đúng một nốt code thôi, các bạn vẫn dùng cái nốt code đấy. Và ở đây thì chúng ta sẽ let ra một cái này. Các bạn sẽ let ra một cái như thế này nhá. Và lúc này thì chúng ta sẽ có một cái vấn đề, đấy là ở đây. Đấy. Cái này các bạn sẽ cần phải xem là cái input của chúng ta nó đang trả về cái gì, đúng không? Nó có thể là first, nó có thể là item. Thì bây giờ mình sẽ xóa cái đoạn này đi rồi nhá. Sau đấy mình sẽ đi kéo lại cái đoạn này, set cookie này. Đấy. Rồi. Bây giờ mình sẽ viết ra đấy là thay vì return data JSON thì mình sẽ viết đấy là data này, xong rồi 2 chấm này, trong này nó sẽ là một cái object con này. Đấy. Đầu tiên sẽ là cái gì? Đầu tiên sẽ là URL, là cái đường link này, nó sẽ là JSON này, phẩy một cái này, phẩy một cái, sau đấy là header, cookie, chấm header. Đó. Test step. Các bạn sẽ thấy rằng lúc này mình đang có một cái object là data, đúng không? Thì bên trong data thì chúng ta sẽ có URL và chúng ta có cookie. Đấy. Thế là cái cookie của chúng ta. Rồi nhá. Rồi, và bây giờ thì mình sẽ nối nó vào đây thôi. Nối nó vào, và bây giờ mình sẽ thay cái đường link này. Mình sẽ lại phải tìm đến web app.video detail. Đó. Và bây giờ mình sẽ kéo cái play ADR này vào đây. Rồi, và tiếp theo cookie. Xóa cái này đi để sang expression. Và cookie mình sẽ kéo cookie vào đây. Chỗ này. Kéo nó vào đây. Rồi. Thế thì cái phần referrals thì sao? Referral nó chính là cái đường link, đúng không? Nó chính là cái đường link của chúng ta. Thế thì với cái đường link của chúng ta thì bây giờ mình có thể thêm một cái nốt ở đây, đấy là edit field chẳng hạn. Đấy, xong mình sẽ viết đấy là URL. Và mình sẽ copy cái đường link này vào. Mình lại làm mất cái đường link rồi. Rồi, giờ sẽ phải lấy cái đường link này từ đây. Copy sang này. Copy đường link này sang đây, string. Và chỗ HTTP request ở đây thì mình sẽ
execute cái nốt trước đã, sau đó mình sẽ đưa cái đường link này vào đây. Và ở đến sau những cái bước thế này thì bây giờ đường link ấy mình sẽ lấy ở đâu? Đường link đấy nó sẽ nằm ở edit field ở đây. Đấy, phần refer. Rồi, và bây giờ ấn test step. Thì lúc này chúng ta đã có được cái video này rồi. Đó. Bây giờ mình sẽ thử với một video khác nhé. Thử sang một cái video khác ngẫu nhiên đi. Bây giờ tắt này đi. Đây, có thể là Oktoberfest ở Đức. Mình đang ở Đức và hiện tại đang có Oktoberfest. Ok, bây giờ mình sẽ đưa phần edit field vào đấy. Rồi, tắt toàn bộ đi, lưu lại và sau đấy là thử test workflow. Rồi, chúng ta sẽ ấn view nhé. Đó, các bạn thấy không? Chúng ta đã có được một video với âm thanh và không bị chèn logo. Thì với cái này các bạn, bây giờ các bạn hoàn toàn có thể tải về để các bạn re-up lên trên các nền tảng khác. Và đồng thời nếu mà các bạn muốn phân tích chỉ số đúng không? Thì các bạn hoàn toàn có thể kéo ra một cái như thế này. Các bạn thể kéo ở đây hoặc là các bạn có thể kéo ở đây. Các bạn sẽ viết ra cho mình cái nốt code chẳng hạn. Code chẳng hạn. Thì bây giờ mình sẽ viết là let info graphic hoặc là info đây. Thì sẽ bằng cái gì ạ? Info thì lúc này nó sẽ bằng cái này. Đấy. Và bây giờ thì mình sẽ muốn lấy ra những cái thông tin để phân tích chẳng hạn. Ví dụ nhé. Ở đây nó sẽ có những cái thông tin liên quan tới keyword và nó sẽ liên quan tới sell nếu mình nhớ không nhầm. Đây. Đấy, chúng ta có thể lấy những cái thông tin ví dụ như subject word này. Đấy. Đây là những cái từ khóa mà mình nghĩ rằng những cái bên họ làm cái công cụ về trending á, thì có thể là một cái video nó sẽ đưa những từ khóa này vào. Đấy, những cái video đấy có thể nó lên trend thì các bạn làm những video tương tự thì các bạn có thể đưa những cái từ khóa này vào nhé. Bây giờ mình sẽ thử lấy cái suggest word này. Đó. Bây giờ mình sẽ cần phải quên mất. Mình sẽ cần phải tìm xem là cái đấy nó ở đâu. Đấy, ok. Rồi, nó sẽ không phải là cái đoạn này mà bây giờ nó sẽ là cái này, chẳng lấy bằng edit field thôi, không cần phải dùng code làm gì. Đó. Keyword. Đó. Sau đấy mình sẽ tìm cái subject keyword này. Đó. Sau đấy mình sẽ đưa nó vào đây và cái này thì nó sẽ là một cái array chẳng hạn. Đấy, hoặc là một cái từ khóa khác, không phải từ khóa mà có thể nó là về thông tin về lượt view, lượt like chẳng hạn. Các bạn sẽ muốn lấy thông tin liên quan tới video đúng không? Đây, xem start này. Đấy. Thêm một cái nữa chẳng hạn như là start thì sao? Đấy. Ví dụ như là lượt view. Đó. Lượt tim đúng không? Hurt. Rồi, xong đấy là mình có chắc đấy là lượt tim không? Đúng rồi, lượt thả tim. Đấy, comment này. Comment count, lấy ở comment count. Tiếp theo thì chúng ta sẽ lấy thêm những cái thông tin gì nữa. Ví dụ như là lượt view, là lượt play thì coi như nó lượt view đi. Đấy. Rồi. Còn collect là lượt người ta lưu lại cái video này ạ. Đấy. Save thì nó sẽ là collect count. Đó. Lượt share nữa này. Đấy, chẳng hạn như là share. Thì chúng ta sẽ lấy cái share count vào đây. Đấy, thì bây giờ chọn nào. Đó. Và cái này thì các bạn hoàn toàn có thể join nó lại, nó thành một cái bộ keyword. Đấy. Rồi. Tóm lại là đến đây thì với cái luồng như thế này thì các bạn đã lấy được cái gì? Các bạn thứ nhất các bạn lấy được một cái video sẵn sàng để download, và thứ hai là các bạn được lấy được những cái chỉ số video để các bạn phân tích. Thì cái việc phân tích này thì mình sẽ để cho các bạn có chuyên môn tốt hơn các bạn sẽ làm nhé. Rồi, còn đấy là toàn bộ nội dung của video ngày hôm nay.